cho chúng tăng ở tu hành, chứ không phải không có bắt mà đi cơi cơi hoài, đi mà để cho chai giò chai cẩm, hay đi mà để đi cái kiểu mà giống như mình khổ hạnh đó. Nó không có đúng. Không phải ngồi tụ năm tụ bảy kéo đi mè cả lũ từ miền Bắc miền Nam, không phải đi cái kiểu mà giống như đi phượt đi chơi. Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh Tại Sao và Vì Sao. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một cái clip của thầy Thích Mật Hạnh nói về việc tu hành của thầy Thích Minh Tuệ. Clip này được cộng đồng mạng rất là quan tâm. Hôm nay con chia sẻ clip này đến cô chú anh chị và các bạn cùng xem nhé. Cho chúng tăng ở tu hành, chứ không phải không có bắt mà đi cơi cơi hoài, đi mà để cho chai giò chai cẩm, hay đi mà để đi cái kiểu mà giống như mình khổ hạnh đó. Nó không có đúng. Không phải ngồi tụ năm tụ bảy kéo đi mè cả lũ từ miền Bắc miền Nam, không phải đi cái kiểu mà giống như đi phượt đi chơi. Mà mấy ông này nó không làm chủ được cái ăn cái ngủ nữa, còn chứ không phải để mình phải đi làm biếng kiểu đó. Còn giờ mấy ông này mượn y áo làm biếng tránh né sự đau, sao không? Còn mấy ông này mượn cái y áo của họ giống như Hạnh mà đi kết giải lấy miếng đủ thứ đó, làm cho giống được cũng đi khất thực, giống chỗ là cũng đi khất thực, nhưng mà tao cái bát sao cũng ôm đồng cục điện, thấy cũng không đúng rồi. Cái đến là ăn bữa thì cho nó là đúng rồi, không có chịu tiền bạc cũng là cho là đúng đi. Nhưng mà lại mấy ông muốn tạo cho mấy ông một cái là cái danh này không có làm là giống như khỏi cần tu, khỏi cần làm chủ cái ăn cái ngủ, khỏi cần đầu tư mà được người ta chiên nữa. Ví dụ như giờ quý vị nghĩ đi, ông đi vậy đó, mà cái ông này là ông hồi đó ông ở trong tu viện ở 5-6 tháng, ông không làm chủ được cái ăn cái ngủ, tập cư không ở được, cho nên buộc ông phải ra ông đi. Mà nếu giờ ra mà theo đại thừa thì trưởng lão nó chỉ cái đúng sai này cũng không được. Mà bây giờ đó lại ông chơi ác là cái chỗ độc cư thì cũng không được. Cái ăn thì cho là được đi, nhưng mà cái độc cư cái ngủ chưa làm được. Tao nói đây là phải làm chủ cái ăn cái ngủ độc cư đi. Nó mới dạy, nhưng mà ông chịu không nổi. Bây giờ ông mới ra ông đi ông tạo ông phân nó giống như là ông thích đi chơi, giống như có những người họ cũng thích đi bộ vậy, đi từ chỗ này chỗ kia lậu đi chơi vậy. Cho số cũng nhiều người vậy, nhưng mà không ai làm mất thời gian, người ta còn có máu gạo tiền, còn chồng còn vợ còn con còn đi làm, dù không chồng không vợ con cũng non ta làm, chứ không ai mà đi. Còn cha này nó không làm cái gì, giờ làm biếng, mà giờ làm thì cực khổ thôi, cũng mượn y bác rồi cũng kiếm ngày bữa ăn cũng ngon mà, đúng không? Khỏi. Xem xong clip của thầy Thích Mật Hạnh nói về việc tu hành của thầy Thích Minh Tuệ thì mọi người thấy sao để con tóm tắt lại những cái nội dung của thầy Thích Mật Hạnh nói về việc tu hành của sư Minh Tuệ nhé. Thầy Thích Mật Hạnh nói sư Minh Tuệ tu thì không lo tu, đi bộ chai giò chai cẳng, đi tập hợp tụ năm tụ bảy giống như kiểu đi phượt đi chơi sư nói ổng không có làm chủ cái ăn cái ngủ. Sư nói ổng mượn cái y áo để làm biếng, tránh né cái sự đời, tránh né cái việc đời. Sư nói tiếp, mấy ổng mượn cái y áo của nhà Phật, đáng lẽ là ôm cái bình bát, đằng này ôm cái nồi cơm điện là không đúng rồi. Sư nói tiếp, ngày xưa ông ở trong tu viện khoảng 5-6 tháng không làm chủ được cái ăn cái ngủ, cái độc cư, nên ổng ra đi. Sư nói tiếp, ổng khôn lắm, ổng muốn đi chơi, đi đây đi đó, chả không làm gì, chả làm biếng, mượn cái y cái áo kiếm một ngày một bữa, ăn cũng ngon, đúng không? Các cô chú anh chị và các bạn xem xong cái clip đó thì mọi người thấy sao Các cô chú anh chị và các bạn cho con một like rồi con phân tích những cái nội dung của thầy Thích Mật Hạnh nói về cái việc tu hành của sư Minh Tuệ nhé. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Sư Mật Hạnh nói là sư Minh Tuệ tôi không lo tu, đi chi chai giò chai cẳng. Sao sư biết là sư Minh Tuệ không tu? Sư không thấy hả? Sư Minh Tuệ đang đi bộ hành đó, đó là sư đang đi tu tập và học và thực hành đó, gieo duyên cho chúng sanh đó. Vậy mà không phải là đi tu chứ đi tu ngồi chỗ bây giờ là đi tu sao? Còn sư nói các ổng tập hợp tụ năm tụ bảy như kiểu đi chơi đi phượt Tụi sư nói gì kỳ vậy? Lúc trước 7 đến 8 năm về trước sư đi một mình, sư đâu có đi với ai, và sư cũng không tụ tập với ai đó, và sư cũng không kêu gọi ai đi chung hết Sư không hề rủ rê ai cả, sư đi một mình thôi nha. Mới chỉ cái trong năm này thôi nè, làm nhiều người biết đến sư và kính trọng sư Minh Tuệ và người ta ngưỡng mộ, nên người ta muốn đi theo sư để học tập theo sư. Một số ít người ta muốn đi theo để trải nghiệm, tìm hiểu
về 13 hạnh đầu đà của sư Minh Tuệ đang tu tập, nhưng họ cũng theo cái nguyên tắc của sư là không có nhận tiền, không dùng điện thoại khi đi theo sư Minh Tuệ. Mà thật sự á, những người đó người ta ngưỡng mộ, người ta đi theo, chứ sư không có kêu gọi hay là lập tăng đoàn riêng cho sư. Nên sư Mật Hạnh á, đừng có sân si mà nói như vậy, rất là tội nghiệp cho sư Minh Tuệ. Còn sư nói tiếp, sư Minh Tuệ không làm chủ được cái ăn cái ngủ. Có thể là ngày xưa sư Minh Tuệ theo tu việc học tập trong vòng 5 đến 7 tháng rồi rời đi vì lý do nào đó, thì lúc đó sư Minh Tuệ mới tập tu thôi. Trong vòng 5 đến 6 tháng thì tu được cái gì đâu mà sư nhắc chưa làm chủ được cái ăn cái ngủ. Thì cho con hỏi đi, sư Mật Hạnh này, sư mới đi tu trong vòng 5-6 tháng thì sư có làm chủ được cái ăn cái ngủ không, mà đi nói sư Minh Tuệ không làm chủ được cái ăn cái ngủ? Đó là cái chuyện bình thường. Trong vòng 5-6 tháng là mới tập tu thôi, làm sao mà làm chủ được cái ăn cái ngủ được. Nhưng con nói với sư nghe nè, trong vòng 7 đến 8 năm sư Minh Tuệ đi bộ hành thì sư Minh Tuệ đang thực hành 13 hạnh đầu đà, và sư Minh Tuệ đạt được những gì thì sư có biết không? Vậy cái việc làm chủ cái ăn cái ngủ thì sư có biết được là sư Minh Tuệ làm chủ được cái ăn cái ngủ không? Trong vòng 7-8 năm sư không gặp sư Minh Tuệ thì làm sao sư biết? Vậy mà sư phán như đúng rồi vậy đó. Ví dụ như một đứa bé mới vào học lớp 1 thì cộng trừ nhân chia làm còn chưa được, đi học là ba mẹ phải đưa rước. Nhưng trong vòng 7 đến 8 năm sau thì đứa bé nó lớn rồi, đứa bé đó sẽ không còn là đứa bé học lớp 1 như ngày xưa nữa. Nên cái việc cộng trừ nhân chia đối với đứa bé đó quá bình thường. Còn cái việc mà đi học thì đứa bé có thể tự đi học được mà không cần ba mẹ đưa rước. Chỉ trong vòng 7-8 năm thôi là mình thấy khác nhau rồi. Thì cũng giống như sư Minh Tuệ thôi. Ngày xưa mới vào tu viện học thì cũng giống như cậu bé mới bước chân vào lớp 1 đi học thôi. Giờ đó 7-8 năm rồi mà sư Mật Hạnh cứ nghĩ sư Minh Tuệ là một cậu bé ngày xưa học lớp 1 mà thôi. Giờ sư Mật Hạnh muốn biết sư Minh Tuệ tu tập như thế nào rồi, làm chủ được cái ăn cái ngủ hay không, thì sư Mật Hạnh phải đi theo và tu tập chung với sư Minh Tuệ thì mới biết được là sư Minh Tuệ tu tập đến đâu rồi, làm chủ được cái ăn cái ngủ hay không. Chứ đừng ở tu viện mà ngồi nói chuyện phán như cái gì cũng biết cả. Con nghe cảm giác sư Mật Hạnh này rất là sân si với sư Minh Tuệ. Sư Mật Hạnh này nói tiếp, các ổng mượn cái y cái áo của nhà Phật làm biếng để tránh né sự đời. Nghe tới câu này để con động não và con phân tích cho mọi người xem. Cho con hỏi cô chú anh chị và các bạn một câu nhé. Mọi người có thấy ai làm biếng và giống như sư Minh Tuệ hay không? Đi từ Bắc vào Nam, từ Nam ra Bắc, nhận cúng dường, đổ một bữa ăn, không nhận dư thừa, ăn xong là không có nhận thêm nữa. Ngủ thì ngủ ngoài nghĩa địa và ngủ ngồi, không nhận tiền bạc và vật chất, không dùng điện thoại, không dùng bất kỳ cái phương tiện nào để đi lại. Các cô chú anh chị và các bạn có thấy ai làm biếng mà làm được như sư Minh Tuệ không? Kể cả những người làm siêng nhất luôn làm việc siêng năng nhất luôn thì có làm được như sư Minh Tuệ hay không mà nói sư Minh Tuệ làm biếng? Các cô chú anh chị và các bạn thấy bất kỳ ai mà làm biếng hay là làm siêng nhất luôn làm được sư như Minh Tuệ thì comment, để lại comment bên dưới nha, để cho con và mọi người cùng biết với nhé. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Con thấy sư Mật Hạnh nói ngược không không phân biệt được người làm siêng và người làm biếng, giống như thiếu kiến thức chứ. Tu được bao nhiêu năm rồi mà nói chuyện như vậy thật là khó hiểu cho sư. Sư Mật Hạnh nói tiếp, đáng lẽ là các ổng ôm cái bình bát, đằng này ôm cái nồi cơm điện là không đúng rồi. Cái này sư Mật Hạnh nói đúng nè, đi tu là phải ôm cái bình bát, ôm cái nồi cơm điện là không đúng. Vì sư Minh Tuệ ôm cái nồi cơm điện lỡ cái nồi cơm điện nó bị mắc thì sư Minh Tuệ tìm cái nồi cơm điện ở đâu mà ôm? Dạ con xin thưa, khi sư Minh Tuệ ôm cái nồi cơm điện, nếu cái nồi cơm điện bị mắc, sư sẽ tìm bất kỳ một cái gì đó ôm lên tay, miễn sao nó chứa cái đồ ăn của người dân cúng dường cho sư. Nồi cơm điện hay là thùng sơn hay là bất kỳ cái gì sư cũng có thể lấy để đựng đồ cúng dường của người dân, chứ không quy định là phải bình bát mới được. Miễn sao những cái đồ của người dân bỏ đi là sư dùng thôi, chứ sư không có cố định nó là bình bát hay là nồi cơm điện hay là thùng sơn hay là bất kỳ cái gì. Còn sư Mật Hạnh nói là phải ôm cái bình bát. Vậy cho con hỏi, nếu mà trên con đường tu hành của mình cái bình bát nó bị mắc là sao? Thì sư sẽ dùng cái gì để đựng những đồ ăn cúng dường của người dân? Hay là lúc đó trong đầu của sư
sẽ nghĩ phải đi tìm được của Bình Bát. Nếu vậy thì cái việc tu hành của sư sẽ bỏ qua một bên, và trong đầu của sư sẽ đi tìm của Bình Bát hoài thôi. Đến khi tìm được của Bình Bát thì mới tu tiếp, còn không tìm được thì không tu, hay là sao? Con thấy á, sư chấp vô của Bình Bát. Nếu mà sư đã chấp vô của Bình Bát thì sư sẽ nghĩ cái Bình Bát đó là quý, sư sẽ cân khăng sư giữ. Trong cái việc tu hành tu tập á, sư rất sợ mất cái Bình Bát. Nếu mà ai đụng đến cái Bình Bát của sư, sư có thể nóng giận lên, đấu cáo lên, vì sợ người ta lấy cái Bình Bát của sư. Như vậy á, lại lòi ra cái lòng tham rồi đó. Tại sao đi tu mà vẫn tham? Tham giữ cái Bình Bát làm gì? Sao không giống như sư Minh Tuệ nè, dùng cái gì cũng được, nồi cơm điện, Bình Bát hay là Tùng Sơn hay là một cái hũ gì đó mà người ta vứt đi là sư có thể sử dụng trong cái việc tu hành của sư. Như vậy nó không có tuyệt vời sao? Như vậy á, sư không có chấp mắc vào một cái thứ gì cả, nên cái việc tu hành nó mới dễ được. Sư nói sư Minh Tuệ á, ngày xưa tu tập ở tu viện trong vòng 5-6 tháng á, không làm chủ được cái ăn cái ngủ, độc cư, nên sư ra đi. Còn thấy á, sư Minh Tuệ rời đi là đúng rồi đó. Chứ sư Mật Hạnh nói chuyện nghe nhức cái đầu quá. Chứ đi tu tập mà 5-6 tháng thì làm được cái gì? 5-6 tháng á, thì giống như là mình mới tiếp xúc được cái việc tu hành thôi, chứ làm sao mà làm chủ được cái ăn cái ngủ nè. Kể cả sư Mật Hạnh luôn á, trong vòng 5-6 tháng á, sư làm chủ được cái ăn cái ngủ không? Làm sao mà làm được? Còn cái chuyện mà sư Minh Tuệ mà ra đi á, nó có một cái lý do gì đó nên sư mới ra đi, không phải tự nhiên trong 5-6 tháng tu không được rồi bỏ ra đi. Có thể ở trong tu viện á, nó không có hợp duyên tu hành của sư nữa nên sư mới rời đi. Có thể là như vậy. Có lúc mà sư Minh Tuệ rời tu viện ra đi á, có thể là mọi người không biết lý do thiệt, nhưng khi xem cái clip của sư Mật Hạnh này á thì mọi người có thể hiểu tại sao sư Minh Tuệ ra đi, đúng không mọi người? Chắc chắn là mọi người sẽ hiểu. Sư Mật Hạnh nói về sư Minh Tuệ tiếp. Ông khôn lắm, ông muốn đi chơi, đi đây đi đó và không muốn làm gì cả mà làm biếng, nên mượn cái y cái áo của nhà Phật, kiếm một ngày một bữa cũng ngon. Sư nói vậy á mà nói cũng được. Bản chất sư á cũng kiếm ăn một ngày một bữa. Đồ ăn đó từ đâu ra? Cũng là các Phật tử cúng dường, chứ đâu có phải tự nhiên sư đi lao động, sư làm một cái ngành nghề gì đó kiếm tiền ăn một ngày một bữa đâu. Sư nói á, sư Minh Tuệ kiếm ăn một ngày một bữa thì cũng ngon. Đó là sư tự vả vào mặt của mình rồi. Bản chất mình đi tu á, mình đâu có làm cái ngành nghề gì ra tiền đâu. Thì sư Minh Tuệ cũng vậy thôi. Vậy mà sư mở miệng sư nói kiếm ăn một ngày một bữa cũng ngon. Con là cũng bó tay sư á. Sư hãy tìm hiểu đi. Sư Minh Tuệ đi tu và sư Minh Tuệ không có nhận bất cứ đồng tiền nào. Nếu mà sư Minh Tuệ chịu nhận tiền á là sư Minh Tuệ giàu to rồi đó, chứ đừng có nói mà kêu ăn một ngày một bữa. Đó là cái lý do á mà mọi người dân người ta yêu mến và kính trọng sư Minh Tuệ. Và đặc biệt á, sư Minh Tuệ không nói xấu bất kỳ ai. Nó không có giống như các sư đâu. Con mời cô chú anh chị và các bạn xây một số clip về các sư này nói về sư Minh Tuệ nha. Nhưng mà hỏi là Ngài đắc Pháp chưa? Thì nó khác với câu có Pháp và không Pháp. Riêng ở đây thì trả lời rằng Thầy Minh Tuệ là người có Pháp, nhưng mà không phải Thầy để đi thuyết Pháp, mà Thầy là người đang hành Pháp. Có Pháp mới hành Pháp á, nên Ngài là người đi hành Pháp. Và qua cái sự tu của tôi và cảm nhận của tôi đó, thì tôi cảm nhận rằng sư Minh Tuệ là người đắc giới. Đắc giới có nghĩa là được những cái giới mà Ngài đã, cái pháp giới đó Ngài đã nhất định của mình, nên gìn giữ được giới định tuệ. Nó thâm nhập, nó ăn sâu vào trong tâm thức của Ngài mà Ngài không hề lãng quên và Ngài không rời bỏ. Nên Ngài mới nói rằng cứ giữ giới thì nó sẽ sanh ra định và sẽ có huệ, và nên làm lành lánh giữ ăn chay niệm Phật. Thế thì đó là Ngài đã đắc giới và có Pháp, chứ không phải là không Pháp. Là gì được Phật? Thầy Minh Tuệ là một chân tu đấy. Quả thật không còn dính mắc về tiền tài nơi ở tất cả những cái gì trên thế gian, đầu trần chân đất, xin ăn vừa đủ, thọ thực ngày một bữa. Một hình ảnh chân tu rất sống động trong thế gian này. Đây là một trong những clip của rất nhiều nhà sư nói về việc tu hành của sư Minh Tuệ. Các sư khen và khâm phục cái việc tu hành của sư Minh Tuệ. Kể cả bên đạo Công giáo luôn cũng rất là khâm phục về cái việc tu hành của sư Minh Tuệ, về những gì sư làm được và khó có thể ai làm được trong tương lai. Con là một người Việt Nam và con rất là hãnh diện và tự hào đất nước Việt Nam mình có một bậc chân tu tên là thầy Thích Minh Tuệ. Mọi người có đồng ý với quan điểm của con không nào? Video của con đến đây là hết rồi. Các cô chú anh chị và các bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ kênh để con có động lực
ra nhiều video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc.